món đùi gà chiên nước mắm, là đùi gà với giấm. Lại tiếp tục là đùi gà với giấm muối phan loãng. Lọc đùi gà. Đấy còn gì vậy? Tí mí chứ phải. Tí mí nó cho nó có ghi gần. Cho bột bắp vào. Lớp một lớp bột bắp.
Các thế này áp chảo. Chờ đều liên tục. Sốt gà rán Hàn Quốc.
Vậy là món gà áp chảo Hàn Quốc đã xong.